cái lưng đít quá trời ngon lắm, bây giờ quá trời nhân lưng về bè mà lỡ con này sao lên cơ luôn, đít cục cục đòn dài cao ráo. Anh chị nào có nguyên cái lô bò 3B rất là đều, mình có địa điểm đặt lô cốt đây giờ mình vỗ béo tầm khoảng 10 tháng là xuất chuồng lô lớn nữa lỡ lứa. Mấy con nhỏ này thì giao về ba con khách người khách Vũng Tàu với con Tiền Giang, còn cái lô này mới về và lỡ lứa. Ngày hôm qua khách ở An Giang chốt hết xe hết rồi, chạy hết bò luôn, còn lỗ lô bò mới về bơi kem, bơi kem bơi bông bơi hai đòn rất là dài. Lỗ bò này rất là đều, bốn con này tương tự như nhau, mỗi con bò sáu kỳ cao hơn 5 phân.